Trong lịch sử tội phạm nước Nga, các bạn đã từng nghe thấy những cái tên như Andrei Chikatilo với 53 vụ án mạng, hay Alexander Sveshevtsev ước tính đã ra tay với 82 nạn nhân. Tuy nhiên, vào năm 2012, Mikhail Bobkov, một cái tên mới đã xuất hiện, gây rúng động quốc gia này. Với biệt danh là ma sói, Mikhail, một cựu trung úy cảnh sát, đã vượt qua cả Andrei và Alexander để trở thành kẻ sát nhân hàng loạt tàn bạo nhất lịch sử nước Nga. Vào năm 2018, hắn ta đã bị đưa ra xét xử lần thứ 2 tại Irkutsk. Trước đó, hắn đã bị kết án tù chung thân với 22 tội danh gây án mạng và 2 tội danh cố ý gây thương tích. Tuy nhiên, kẻ thủ ác tiếp tục bị tố cáo là thủ phạm của 59 vụ đoạt mạng và một vụ cố ý gây thương tích khác, nâng tổng số nạn nhân lên con số 83 người đầy kinh hoàng. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Mình là Hoài Bảo. Nếu các bạn cũng yêu phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, mời các bạn theo dõi câu chuyện ly kỳ và bí ẩn hôm nay nhé. Mikhail Bobkov sinh ngày 7 tháng 3 năm 1964 trong một gia đình trung lưu tại tỉnh Irkutsk, vùng đông nam Siberia, nước Nga. Nhưng tuổi thơ của hắn lại không hề yên bình, với một người mẹ nghiện rượu và những lần bị quấy rối bởi chính người thân trong gia đình. Bobkov lớn lên trong một môi trường đầy bất ổn và thiếu vắng sự yêu thương. Điều có lẽ đã gieo mầm cho những tổn thương tâm lý sau này. Đến năm 20 tuổi, Bobkov gia nhập lực lượng cảnh sát tại vùng Irkutsk sau một thời gian được đào tạo. Đây cũng là nơi Bobkov gặp Elena Bobkova, người phụ nữ nhanh chóng trở thành vợ hắn sau một thời gian hẹn hò. Cặp đôi xây dựng gia đình nhỏ với một cô con gái tên Ekaterina. Bề ngoài, cuộc sống của Bobkov dường như hoàn hảo, một gia đình êm ấm, công việc ổn định, bạn bè đồng nghiệp đánh giá cao. Bobkov cũng được biết đến là một người hòa đồng, năng nổ, yêu thích thể thao và luôn sẵn lòng giúp đỡ mọi người xung quanh. Năm 1992, cuộc đời Bobkov rẽ sang một ngã rẽ đen tối khi hắn bất ngờ trở về nhà sau giờ làm. Tại đây, hắn bắt gặp vợ mình và một người đồng nghiệp đang trò chuyện trong nhà. Ban đầu, Bobkov không hề tỏ ra nghi ngờ bởi hắn coi đồng nghiệp đó như người thân. Nhưng khi phát hiện 2 chiếc vỏ bao cao su trong thùng rác, suy nghĩ của hắn thay đổi hoàn toàn. Những gì hắn nhìn thấy trở thành bằng chứng rõ ràng nhất để khẳng định sự lừa dối của người vợ. Tổn thương từ sự nghi ngờ và cảm giác bị phản bội khiến Bobkov rơi vào trạng thái mất kiểm soát. Hắn chất vấn vợ một cách điên cuồng. Thế nhưng, những lời giải thích từ Elena không thể làm dịu cơn giận dữ và nỗi đau trong lòng hắn. Từ đó, một tư tưởng lệch lạc bắt đầu nhen nhóm. Hắn tin rằng tất cả phụ nữ đều không chung thủy và xứng đáng bị trừng phạt. Cuộc hôn nhân bất hạnh với người vợ mà hắn cho là phản bội, cộng thêm những ký ức cay đắng về người mẹ nghiện rượu đã trở thành động lực thôi thúc Bobkov hành động. Từ một cảnh sát mẫu mực, hắn quyết định tự mình trở thành người phán xử, đưa ra những hình phạt tàn nhẫn cho những người phụ nữ mà hắn cho là hư hỏng hoặc không tuân theo chuẩn mực đạo đức. Bên trong Bobkov, hình ảnh một người đàn ông tận tâm, yêu thể thao và sẵn lòng giúp đỡ dần bị thay thế bởi một kẻ máu lạnh, bị ám ảnh bởi sự phản bội và sự suy đồi đạo đức mà hắn tự định nghĩa. Đây chính là khởi đầu cho chuỗi tội ác khủng khiếp mà hắn thực hiện trong suốt nhiều năm sau đó. Với 83 vụ án mạng đã được công bố, Mikhail Bobkov chính thức ghi tên mình là kẻ sát nhân hàng loạt tàn bạo nhất trong lịch sử nước Nga và Liên Xô. Điều đáng sợ hơn, nhiều khả năng hắn vẫn đang che giấu thêm những tội ác kinh hoàng khác. Theo lời thiếu tá tư pháp Yevgeny Kachevsky, điều tra viên đặc biệt thuộc Ủy ban điều tra Liên bang Nga tại Irkutsk, hành trình tội ác của Bobkov kéo dài từ năm 1992, khi vụ án đầu tiên được ghi nhận, cho đến năm 2010, khi tội ác cuối cùng được điều tra. Trong khoảng thời gian này, hắn đã xuống tay với các nạn nhân một cách có hệ thống. Nhưng điều bất ngờ là không phải tất cả phụ nữ mà hắn đưa lên xe đều trở thành nạn nhân. Một số phụ nữ được hắn đưa về tận cửa nhà, thậm chí hắn còn chờ đến khi đèn trong nhà sáng lên để đảm bảo an toàn cho họ. Có trường hợp,
hắn giúp các nạn nhân mang đồ nặng vào nhà trước khi rời đi. Tuy nhiên, những người mà hắn thực sự nhắm đến lại chính là những người phụ nữ tự nguyện lên xe của hắn. Mikhail Bobkov không bao giờ ép buộc ai hay là cưỡng chế bất kỳ ai. Chính sự chủ động từ các nạn nhân đã khiến họ rơi vào bi kịch. Những tội ác của Bobkov không chỉ gây kinh hoàng cho dư luận mà còn làm tổn hại nghiêm trọng đến danh tiếng của lực lượng thực thi pháp luật Irkutsk vào cuối thế kỷ 20. Trong suốt hơn 8 năm, các nhà điều tra đã không nhận ra rằng một kẻ sát nhân hàng loạt đang hoạt động ngay tại Angers. Thậm chí, cảnh sát địa phương cũng không hề nghi ngờ về sự tồn tại của hắn. Điều này có thể lý giải từ nhiều góc độ. Tuy nhiên, đáng buồn thay, đây không phải là trường hợp cá biệt trong lịch sử hiện đại của nước Nga. Năm 2008, tại Moscow, trong quá trình xem xét lại các vụ án hình sự chưa được giải quyết, một nữ sĩ quan đã phát hiện ra một chuỗi các vụ cưỡng ép có đặc điểm tương đồng. Sau khi phân tích kỹ lưỡng, nữ sĩ quan đã phác họa được chân dung kẻ thủ ác và chỉ trong vài ngày, hắn đã bị bắt giữ. Kẻ gây án hóa ra là một sĩ quan cảnh sát giao thông đã thực hiện hơn 30 vụ tấn công và cưỡng ép trong hơn một thập kỷ. Điều đáng nói là ngay tại Moscow, nơi tập trung những nhà điều tra giỏi nhất, vụ án này vẫn bị bỏ sót trong một thời gian dài. Một nhà điều tra từng tham gia vào vụ án Bobkov vào đầu những năm 2000 chia sẻ rằng rất khó để khẳng định liệu có ai cố tình bỏ qua những vụ án này hay không, hay đơn giản chỉ là do sự chủ quan từ các nhà điều tra. Thực tế, khi xem xét kỹ lưỡng các hoạt động điều tra ban đầu đối với những nạn nhân của Bobkov, về cơ bản không có sai sót rõ ràng nào. Mặc dù phương pháp gây án của hắn có sự thay đổi qua từng vụ, nhưng điểm chung là hung khí luôn sắc nhọn. Tuy nhiên, vào thời điểm đó, các nhà điều tra cho rằng mỗi vụ án mạng là do một hung thủ khác nhau thực hiện. Chính sự thiếu liên kết giữa các vụ án và nhận thức chưa đủ nhạy bén đã khiến Mikhail Bobkov có thể tiếp tục hành trình tàn ác của mình suốt nhiều năm trời, để lại nỗi ám ảnh kinh hoàng cho nước Nga. Một viên sĩ quan từng tham gia điều tra vụ án Bobkov chia sẻ, hắn ta luôn nhắm vào đầu và thường chở phụ nữ bằng ô tô. Irkutsk lúc đó là một trong những khu vực có tỷ lệ tội phạm cao nhất ở Nga. Nhưng vào cuối những năm 1990, cơ quan chức năng không có nhiều kinh nghiệm để nhận diện tội phạm kiểu này. Tuy nhiên, không phải tất cả mọi người trong lực lượng điều tra đều thiếu nhạy bén. Thiếu tướng Valery Kostariev, cố vấn tư pháp cấp cao và từng là điều tra viên đặc biệt, là người đầu tiên nhận ra mối liên hệ giữa một loạt các vụ án mạng ở Angers. Ông không chỉ khẳng định sự tồn tại của một kẻ sát nhân hàng loạt, mà còn đưa ra giả thuyết rằng hung thủ có thể là một thành viên của lực lượng thực thi pháp luật. Tướng Kostariev khẳng định rằng chất lượng điều tra ban đầu trong các vụ án này thường không cao. Nhiều vụ chỉ được xử lý qua loa, và trong một số trường hợp, khi một phụ nữ được báo cáo mất tích, thậm chí không có bất kỳ cuộc điều tra nào được tiến hành. Hồ sơ vụ án chỉ vỏn vẹn vài tờ giấy, chủ yếu là các yêu cầu và câu trả lời sơ sài. Hơn 1/3 bằng chứng vật chất đã bị thất lạc, không phải vô tình mà là hoàn toàn biến mất. Các vụ án được giao cho các điều tra viên khác nhau, nhưng không một ai cố gắng tìm kiếm sự liên kết hay điểm tương đồng giữa các vụ án này. Lý do cho sự thiếu trách nhiệm này có thể đơn giản hơn chúng ta tưởng. Bất kỳ vụ án hàng loạt nào cũng sẽ ngay lập tức thu hút sự chú ý của Bộ Nội vụ và Viện Kiểm sát tối cao. Những cơ quan này thường yêu cầu kết quả điều tra nhanh chóng và minh bạch, gây áp lực nặng nề cho các nhà lãnh đạo địa phương. Vì lẽ đó, cả công tố viên tỉnh lẫn cảnh sát trưởng đều không muốn đối mặt với tình trạng này. Ngay từ đầu, đã có đủ yếu tố để nhận diện một kẻ sát nhân hàng loạt. Địa điểm phát hiện thi thể tương đồng, thời gian các vụ án xảy ra gần nhau và phương thức gây án giống nhau. Thay vì giao toàn bộ vụ án cho một điều tra viên để thống nhất xử lý, các cơ quan địa phương lại chia nhỏ ra để tránh việc vụ án bị đẩy lên cấp cao hơn. Dẫu vậy, không thể hoàn toàn đổ lỗi cho các điều tra viên về sự chậm trễ này. Hàng chục nghi phạm đã bị thẩm vấn liên quan đến các vụ án mạng ở Angers, bao gồm cả các sĩ quan cảnh sát. Một tổ tuần tra từng bị điều tra suốt nhiều tháng vì bị nghi ngờ rằng có liên quan đến các vụ tấn công và cưỡng ép. Phải mất gần một thập kỷ, sự thật về Bobkov
mới bắt đầu hé lộ. Năm 1999, một bài báo trên một tờ báo liên bang đã làm dấy lên nghi ngờ khi đề cập đến tin đồn về một kẻ sát nhân hàng loạt ở Angers. Tuy nhiên, các cơ quan thực thi pháp luật địa phương lại phủ nhận hoàn toàn thông tin này. Chính bài báo này đã thu hút sự chú ý của Viện Kiểm sát tối cao. Sau đó, cơ quan này yêu cầu rà soát lại toàn bộ các vụ án mạng chưa được giải quyết tại Irkutsk. Valery Kostariev, lúc đó là điều tra viên cấp cao tại Viện Kiểm sát tối cao, được giao nhiệm vụ đặc biệt này. Chính sự cương quyết của ông đã mở ra bước ngoặt quan trọng, đặt nền móng cho việc truy bắt Bobkov, kẻ sát nhân hàng loạt đã lẫn trốn trong bóng tối suốt một thập kỷ. Bước đầu, có một vài điểm chung trong các vụ án đã được cảnh sát phân tích, và từ đó họ lập ra danh sách bao gồm những người đàn ông, những người sở hữu xe Lada Niva, những cảnh sát và cả những người có thể lực tốt. Trong quá trình điều tra, cảnh sát cũng đã xác định được rằng kẻ để lại dấu vết ADN là một người đàn ông mang nhóm máu O. Các nhà điều tra đã thu hẹp phạm vi nghi vấn xuống những người thuộc nhóm máu này. Họ đã tiến hành rà soát, đối chiếu danh sách nghi phạm. Khi tất cả các đặc điểm trùng khớp, danh sách vẫn lên đến 354 người. Tất cả những người này đều đã được triệu tập để tiến hành xét nghiệm máu và lấy mẫu tế bào biểu bì. Trong số đó có cả Bobkov. Điều đáng chú ý là khi đến xét nghiệm, hắn ta tỏ ra hoàn toàn bình thản, không có bất kỳ biểu hiện khả nghi nào. Nhưng thực tế hoàn toàn khác. Ngay sau khi hoàn thành xét nghiệm ADN, Bobkov đã nhanh chóng tìm gặp luật sư và nói rằng hắn có thể bị buộc tội trong hàng loạt vụ án mạng. Chưa dừng lại ở đó, ngay ngày hôm sau, hắn ta cùng gia đình rời khỏi thành phố với lý do có việc gia đình. Đầu tiên, họ di chuyển đến miền trung nước Nga, sau đó đến Vladivostok. Đó cũng là nơi Bobkov bị bắt giữ cùng với vũ khí trong tay. Theo lời khai ban đầu, Bobkov cho rằng mình chỉ đang đi mua xe mới. Tuy nhiên, các nhà điều tra viên tin rằng đây thực chất là nỗ lực trốn chạy. Tâm lý tội phạm cho thấy Bobkov không thừa nhận ngay các vụ án mạng mà cần có thời gian để thay đổi thái độ. Một phần động lực khiến hắn ta hợp tác có thể là nỗi sợ bị đưa đến nhà tù dành cho tù nhân chung thân mang tên Chim Cánh Cụt Đen, nơi nổi tiếng khắc nghiệt nhất nước Nga. Trong khi đó, vẫn có một số người bênh vực Bobkov, cho rằng hắn ta không phải là thủ phạm của tất cả các vụ án được quy kết. Nhưng các tài liệu điều tra đã phủ nhận hoàn toàn những ý kiến này. Đối với nhiều vụ án, mặc dù bằng chứng vật chất không còn được bảo quản đầy đủ, nhưng những lời khai chi tiết đến mức đáng kinh ngạc của Bobkov đã xác nhận sự thật. Điển hình như khi Bobkov khai rằng vào đầu tháng 7 năm 2000, hắn ta đã ra tay với 2 phụ nữ trong một khu rừng gần Irkutsk. Theo lời kể của hắn, cả 2 nạn nhân đều bị cưỡng ép cùng một lúc tại cùng địa điểm trước khi bị lấy mạng. Tuy nhiên, điểm đặc biệt khiến các điều tra viên bối rối là một trong 2 nạn nhân đã bị kết liễu muộn hơn khoảng 1 ngày so với người còn lại. Phải mất một thời gian dài, các nhà điều tra viên mới có thể liên kết được những điều đã xảy ra. Những lời khai của Bobkov không chỉ vạch trần bản chất tàn bạo của hắn, mà còn cho thấy mức độ chi tiết trong kế hoạch hóa tội ác, khiến mọi giả thuyết về sự vô tội của một sĩ quan cảnh sát đã hoàn toàn sụp đổ. Sự bình thản và tính toán lạnh lùng của Bobkov không chỉ thách thức mọi giới hạn về đạo đức, mà còn khiến cuộc điều tra trở thành một bài học đắt giá trong lịch sử ngành tư pháp Nga. Trong một buổi thẩm vấn, Bobkov đã tiết lộ chi tiết rợn người về một trong những lần gây án của mình. Sau khi thực hiện hành vi đoạt mạng nạn nhân, hắn trở về nhà và nhận ra rằng chiếc thẻ nhân viên cảnh sát có ghi số hiệu cá nhân trùng khớp với thẻ căn cước của hắn đã bị mất. Lo sợ việc này có thể khiến mình bị phát hiện, ngày hôm sau, hắn quay lại hiện trường để tìm chiếc thẻ. Nhưng tại đây, Bobkov phát hiện một trong các nạn nhân vẫn còn sống. Không chút do dự, hắn tiếp tục ra tay tàn nhẫn để kết liễu cô gái. Rõ ràng, những lời khai của Bobkov trong các vụ án đều có chi tiết cụ thể đến mức chỉ có kẻ trực tiếp gây án mới có thể biết rõ. Phía cảnh sát đã kiểm chứng từng lời khai qua những cuộc điều tra độc lập, và kết quả cho thấy độ chính xác đáng kinh ngạc. Điển hình là trường hợp của 10 nạn nhân từng được coi là mất tích. Chỉ đến khi Bobkov chỉ đích danh nơi hắn chôn cất họ, cảnh sát mới có thể tìm ra tung tích của các nạn nhân.
Một trong những lý do khiến Bobkov không để lại bất kỳ dấu vết nào là sự ám ảnh của hắn với việc xóa sạch mọi thứ. Mỗi tối sau khi gây án, hắn cẩn thận lau chùi thảm xe và dọn dẹp bên trong xe trước khi để nó vào gara. Sáng hôm sau, hắn lại tiếp tục vệ sinh chiếc xe thêm một lần nữa. Thói quen tỉ mỉ này khiến cho xe của Bobkov luôn sạch sẽ, không để lại bất kỳ manh mối nào. Trong quá trình điều tra, cảnh sát nhận thấy Bobkov sở hữu một số đặc điểm giúp hắn che giấu thân phận và tránh bị phát hiện suốt nhiều năm liền. Thứ nhất, hắn có niềm đam mê ô tô, đặc biệt là xe Nhật Bản như Subaru, và ghét những chiếc xe châu Âu. Điều này thể hiện trong cách hắn lựa chọn phương tiện một cách có tính toán. Gia đình chỉ đứng thứ 3 trong danh sách ưu tiên của hắn. Đáng chú ý hơn, mặc dù chỉ có bằng trung cấp kỹ thuật, Bobkov lại sở hữu IQ cao và một tư duy tính toán sắc bén. Điều này giúp hắn thăng tiến lên cấp bậc trung úy trong lực lượng cảnh sát, một vị trí hắn đã lợi dụng để thực hiện các tội ác mà không bị nghi ngờ. Thứ hai, Bobkov là một người thông minh, ham đọc sách, hiểu biết sâu về luật pháp và đặc biệt là tâm lý phụ nữ. Hắn có vẻ ngoài mạnh mẽ, gọn gàng, không uống rượu và luôn thể hiện sự hài hước. Điều này khiến hắn trở nên hấp dẫn đối với nhiều phụ nữ. Đặc biệt là trong những năm 1990, khi cuộc sống khó khăn khiến họ dễ bị thu hút bởi một người đàn ông phong độ như hắn. Theo lời kể của một người tình cũ, Bobkov giống như một hoàng tử cưỡi ngựa trắng trong mắt phụ nữ. Hắn khỏe mạnh, ngoại hình ưa nhìn và luôn mang theo những món quà đặc biệt như rượu vang ngon hoặc đồ ăn sang trọng mỗi khi ghé thăm. Trong bối cảnh mà những người đàn ông khác thường bê tha hoặc kém hấp dẫn, Bobkov lại vô cùng nổi bật như một hình mẫu hoàn hảo. Chính bề ngoài không chút tì vết này đã giúp hắn dễ dàng tiếp cận các nạn nhân và thực hiện tội ác kinh hoàng không ai ngờ tới. Bản chất của Bobkov không chỉ là sự nhẫn tâm mà còn là sự tinh vi và khéo léo trong mọi hành động. Bằng việc duy trì một hình ảnh không tì vết trong mắt người khác và cẩn thận đến từng chi tiết nhỏ, hắn đã khiến cảnh sát mất hàng thập kỷ để lần ra chân tướng. Tuy nhiên, cuối cùng, những manh mối nhỏ nhất cũng không thể che giấu được bản chất thật của một kẻ sát nhân hàng loạt. Các chuyên gia tâm thần đã thực hiện một cuộc giám định toàn diện, bao gồm khía cạnh tâm lý, tâm thần và ham muốn sinh lý. Kết quả cho thấy Mikhail Bobkov hoàn toàn tỉnh táo về mặt tinh thần. Tuy nhiên, hắn mắc chứng cuồng sát, một trạng thái thôi thúc bệnh lý dẫn đến hành vi lấy mạng người tàn bạo. Về mặt pháp lý, cuồng sát chỉ được xem là một dạng rối loạn tâm thần chứ không phải là mất khả năng nhận thức. Nghĩa là Bobkov hoàn toàn phải chịu trách nhiệm cho các hành vi của mình. Mặc dù vậy, Bobkov phủ nhận mọi chẩn đoán liên quan đến rối loạn tâm thần và khăng khăng cho rằng mình hoàn toàn bình thường. Ngược lại, những người liên quan đến cuộc điều tra hình sự khẳng định rằng hắn coi mình như một người thanh tẩy, có sứ mệnh giải phóng thế giới khỏi những phụ nữ mà hắn cho là sa đọa. Ngay sau khi Bobkov bị bắt, nhiều phương tiện truyền thông đã đưa tin rằng hắn thực hiện các vụ án mạng như một hành động trả thù. Một số nguồn tin cho rằng hắn nhắm đến những người phụ nữ bán hoa vì đã truyền bệnh xã hội cho hắn, từ đó kích thích sự căm hận và tâm lý báo thù. Thế nhưng, dù là trả thù hay đơn giản là thỏa mãn thú tính, bản chất của Bobkov vẫn là một kẻ tàn nhẫn và không hề có dấu hiệu của sự hối cải. Bên cạnh đó, sự nghiệp trong lực lượng an ninh của hắn lại không mấy nổi bật. Năm 1999, trong một ca làm nhiệm vụ, Bobkov bị cáo buộc đã hành hung một người bị giam giữ. Một vụ án hình sự được khởi tố, nhưng sau đó đã bị đình chỉ vì các bên hòa giải. Điều này giúp Bobkov tránh được án phạt và giữ nguyên lý lịch trong sạch. Tuy nhiên, vào thời điểm đó, hàng loạt vụ sát hại phụ nữ bắt đầu xảy ra ở khu vực Angers. Và dấu hiệu cho thấy các vụ việc có liên quan bắt đầu xuất hiện vào năm 1998. Đáng kinh ngạc, Bobkov đã cố gắng tham gia vào ban chỉ đạo điều tra, nơi đang điều tra chính những tội ác mà hắn thực hiện. Sau khi nghỉ hưu, Bobkov vẫn nhận thông tin về tiến trình điều tra thông qua vợ hắn, một nhân viên làm việc tại phòng hộ chiếu của Sở Nội vụ Angers. Hắn phân tích cẩn thận các yêu cầu được đưa ra và nhanh chóng xác định những yêu cầu nào liên quan đến các vụ án mà hắn thực hiện, cũng như những yêu cầu liên quan đến các tội ác khác. Điều này giúp hắn
tiến một bước đi trước các điều tra viên trong suốt một thời gian dài. Toàn bộ các tội ác đã được phát hiện của hắn đều diễn ra trên lãnh thổ vùng Irkutsk, nhưng con số thực tế có thể còn lớn hơn rất nhiều. Bobkov tuyên bố rằng hắn từng gây án vào năm 2010 vì cảm nhận được vòng vây của cảnh sát đang siết chặt. Tuy nhiên, điều này khó thuyết phục được các điều tra viên. Sau khi rời khỏi lực lượng cảnh sát, hắn bắt đầu làm công việc vận chuyển ô tô từ Vladivostok đến Irkutsk, một hành trình dài qua 3 khu vực liên bang. Điều tra viên Valery Kostariev bày tỏ không loại trừ khả năng hắn đã thực hiện thêm nhiều vụ án mạng khác trên tuyến đường này. Thực tế cho thấy, có nhiều tài liệu về những người mất tích ở Buryatia, vùng Zabaykansky và Primoria, những khu vực mà hắn đi qua. Những tài liệu này chỉ ra nhiều điểm tương đồng đáng ngờ, nhưng để điều tra và chứng minh mối liên hệ với Bobkov là điều không dễ dàng. Tuy vậy, Valery nhấn mạnh rằng cả đội ngũ điều tra và chính Bobkov đều không bác bỏ khả năng này, khiến cho những giả thuyết về số lượng nạn nhân thật sự càng trở nên ám ảnh. Sự tàn nhẫn và lạnh lùng của Bobkov không chỉ nằm ở những tội ác mà hắn gây ra, mà còn ở cách hắn che đậy chúng. Lời thú nhận mập mờ, sự tính toán chi tiết và khả năng thao túng điều tra cho thấy hắn không chỉ là một kẻ sát nhân hàng loạt thông thường, mà còn là một bộ óc đáng sợ, luôn đi trước các điều tra viên một bước, đối mặt với những bí ẩn chưa lời giải và khả năng tồn tại nhiều nạn nhân khác. Câu chuyện về Bobkov không chỉ là lời cảnh tỉnh về sự nguy hiểm của một con người, mà còn là một nỗi kinh hoàng kéo dài không hồi kết. Câu chuyện ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Không có gì kinh hãi hơn khi một kẻ sát nhân hàng loạt biết quá nhiều thứ và chúng ta lại không hề điều tra tường tận được về hắn. Bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án tiếp theo trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.